Còn khởi video cao nơi vầy đọc phẩm bình nắm, công phúng tục ca chạp rộm khăn, sát tay để điên ọc sự côn cả nhà, bằng họ xa dân chạy đọc thà. Chắc chưa chắc mà hai chôn nẹ còm trở, rồi bóc công phụ đà ra chìm riêng sáy ọc sự côn cả nhà. Sọt sớm tại bàn chỉ điệp hỏi thà, nẹ niếng chìa đà ra sáy chạp vụt xa mà nẹ. Đáng chôn bà lộc nông vị xay xa lập bác, bà mát chìa mà phê chân nằm một hơi. Bố cư nẹ niên, chạp đám chiên chương chôn vị xay chìm riêng đồng bốn nâu âm lòng chân nắm. Mùi bốn bàm buồn rơi cao sập bàm buồn, cứ tăng bì vấy đập bì chân nằm một mà lè. Đòi lấy thamay thamay nì, mà hà chốn lơ bàn đành sân cốm công phung tù ca chạy rộm lệ khăn. Bàn tốt bì bàn khơi bì đồ mùi, đò cầm rõ rô bò công phụ đà ra chìm riêng xây rụp nì. Đáng chìa video nẹ niếng, làng cha bà cùng đàn trầy, cán bì vây đập bàm bì chân nằm, đài bì lô. Công phung chạp đàm tự tù bán bà chìa bà dịp hiếp khăn phòng đài. Nóng nốt khơi khá nẹ niên ọc sạc côn cả nhà. Nếu cao bị vầy nốt, miền phiếp khóc nịa khăn. Tên xin lệnh khuôn cao nị dây sạch đầy, nâng cá bọ sài chùm riêng. Đại bất chìa cụ ai chạp rộng khăn. Video này đã công phung trọc bàn nẹ quầm trớ rộ bọ đà ra cầm phú đà ra chùm riêng sài rụp nị. Bán phơ ca cắt tớ bằng hoa lưu bằng đánh sân công TikTok nâng về Facebook chia bằng tỏ phòng đài. Cái khơi video rụt mớt, sẵn tay nẹ niên ọc sạc côn cả nhà. Có bằng hoa xa dàn chạm đọt thà, mà nốt đài rừng mòm. Mánh bà cọt thá sắp tay chuột cháy, cổ bà rụt nụ tê. Hai mà nốt đài chuột cháy, có mánh bà cọt thà, rừng mòm tên ọc nụ đài. Chuồn cá mà nụ đài nẹ mờ khởi thà, rừng mòm ai chia mà nụ. Đài tuần trí có thả bàn. Mà nụ cổp rút tay miền phía rừng mòm, nâng tuần trí nông khuôn riêng riêng khuôn. Còn tại kế mình bình chành mọc rào, công ọc sân khấm, công tội chất. Hái co công rỉa thòi. Chá hơi ạ tập bọt bò rộng miền đại niên khả nhóm chùm riêng chùn khẳng đời nế. Chá cư miền tài bò nắng, chá hơi có sông ọc côn đòi bục mài bòn phố nâng bây mật tầng ớt chá đại tài nhìn tài tạm đàn. Nâng còn trớ nâu chá đề lập bò niên khả nhóm chùm riêng rồi hột mực. Chá sông ọc côn, sông chùm riêng liền.